Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ nấu chè trôi nước, nhưng đặc biệt là mình kết hợp với bí đỏ nha. Vừa có cái độ mềm dẻo ngon để nguội không bị cứng, mà cái màu sắc cũng hấp dẫn nữa. Cùng với nhân đậu xanh, chè ngọt ngọt, béo, thơm, bị cứng luôn. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món chè trôi nước nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị đây 200g đậu xanh cà sạch vỏ luôn, cho vào trong tô. Các bạn sẽ cho nước vô, mình sẽ vo rửa cho đậu nó sạch. Đậu vậy nè, nó bị bụi á, tại vì trong khi người ta bán á, phơi bụi lắm. Vo rồi các bạn chà cho nó sát 2-3 nước để cho nó sạch. Cho trở lại cái tô cho nó ráo nước. Rồi mình sẽ cho vào đây nước hơi nhiều một chút để mình ngâm cho đậu nó nhanh nở. Các bạn ngâm nửa tiếng nha. Tiếp theo thì mình chuẩn bị bí đỏ. Bí đỏ này rọt sạch vỏ thì mình cân là 300g. Các bạn sẽ cắt ra những cái lát mỏng mỏng nhỏ nhỏ vậy nè. Mình cắt vậy để cho nó nhanh chín thôi à. Cắt xong hết thì mình cho đi hấp. Cho vô trong cái nồi hấp, hoặc là các bạn có thể luộc cũng được nữa. Hấp thì mình đậy nắp và mình hấp 10 phút, còn luộc thì khoảng 5 đến 7 phút thôi. Quay trở lại đậu xanh, mình ngâm nửa tiếng. Bây giờ các bạn vo rửa trở lại cho nó ráo nước. Cho hết vô trong nồi đem đi nấu. Cho vào đây nửa lít nước nha, với 200g đậu xanh đã ngâm mềm. Rồi bắt lên bếp nấu đậu. Đậu này các bạn sẽ nấu cho sôi bùng lên. Mình có là 300ml nước cốt dừa. Đây là nước cốt đặc luôn á, để cho nó béo. Tiếp theo mình dùng 400g bột nếp. Thì bột nếp này các bạn dùng hiệu nào cũng được. Thì mình dùng cái loại bột nếp Thái. Chút xíu muối, 200g đường cát hoặc là đường thốt nốt. Quay trở lại bí thì mình hấp 10 phút, bí sẽ chín mềm. Bí này cũng nhanh chín lắm, mềm mà nè. Cho hết ra cái thau. Trong lúc bí còn ấm ấm á, các bạn sẽ dùng tay mình bóp hoặc là mình nghiền cho nó nhuyễn ra nha. Bí này nó dễ mềm lắm, khỏi cần phải xay. Xong rồi mình sẽ cho bột vô. Cho bột vô từ từ để mình trộn. Mình dùng 300g bí thì 400g bột và 100ml nước cốt dừa để cho cái phần bột của mình nó mịn hơn và nó béo nữa. Trộn đều lên, cho phần bột và bí nó quyện với nhau. Các bạn sẽ nhồi lên luôn nha. Nhồi đều. Có bột của mình như vậy là nó vừa nè. Nếu như các bạn thấy nó hơi khô hoặc là hơi nhão thì tăng thêm bột hoặc là tăng thêm nước. Với cái lượng này và bí như vậy thì mình thấy bột là vừa luôn. Nó có cái độ mềm mềm, không có quá khô đâu. Rồi mình để đây một chút. Đậu thì mình nấu sôi lên. Bây giờ mình thấy nó cũng cạn nước rồi nè. Khi mà đậu sôi các bạn hạ lửa nhỏ và để cho nó cạn nước. Xong rồi thì mình cho hết phần đậu vô trong cái chảo. Các bạn sẽ cho một chút muối vô. Mình sẽ thêm vào đây 2 muỗng canh đường để xinh nhân. Rồi cho thêm 50ml nước cốt dừa nữa. Nước cốt dừa các bạn đừng có cho nhiều nha, cho nhiều mình xên nhân lâu khô lắm. Bắt lên bếp các bạn xên ở lửa nhỏ thôi. Xên để cho phần đường nó tan ra. Thì các bạn cứ đảo đều vậy nè, để cho phần nhân nó đừng có cháy khét và nó rút hết phần nước để nhân khô ráo hơn. Rồi vậy là được nha, mình tắt bếp nguội nó còn khô hơn nữa. Nhân thì bây giờ nó vẫn còn hơi ấm ấm thì mình sẽ vo nhân luôn. Đợi đến khi nó nguội thì nhân nó sẽ khô hơn. Các bạn vo đại luôn nha, vẫn còn ấm ấm. Vo cho nó hơi tròn tròn. Xong rồi mình để qua một bên. Rắc lên đây một ít bột năng hoặc là bột nếp cũng được. Mình cũng thoa chút bột lên tay. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy viên bột. Thì viên bột sẽ gấp đôi viên nhân thôi. Làm vậy thì cái phần bột của mình nó mỏng, ăn nó ngon. Túm đều lại, phủ hết viên nhân. Rồi vo tròn lại. Rồi vậy là xong rồi đó. Để qua cái dĩa có lót bột, để cho nó đừng có bị dính á. Cứ làm tương tự cho đến hết phần bột. Mình làm xong rồi tổng cộng được bao nhiêu viên chè. Và mình còn chừa thêm một ít bột để làm viên ỉ nhỏ.
bắt sẵn nước sôi, các bạn sẽ thả những cái viên trà vào luộc. Mình cứ thả vô từ từ vậy nè, cho nó đừng có bị dính á. Rồi mình cứ thả vô hết luôn và vẫn để lửa lớn để cho nước nó sôi trở lại. Đẩy nhẹ để cho nó rời ra, nó không có bị dính. Thả vô thì mình vẫn để lửa lớn. Đẩy nhẹ một cái xong rồi cái mình để đây mình luộc nha. Chè thì phải để lửa lớn nó mới tròn. Sôi rồi nè. Bây giờ các bạn sẽ hạ lửa lại tại vì nó sôi rồi á. Hạ lửa để cho nó chín đều. Khi mà nó nổi lên trên mặt hết thì nó mới chín. Bên đây thì mình cho vào đây 800ml nước vào cái nồi. Lường cho đủ luôn. Nếu như thích nước nhiều hơn các bạn có thể cho thêm. Rồi mình cho lá dứa vô nè. Muối. Phần đường đã chuẩn bị vô 200g. Xong rồi các bạn sẽ cho một ít gừng nữa nha. Nước đường phải có gừng nó mới thơm. Khuấy lên và nấu cho hỗn hợp nước đường của mình nó sôi lên. Để một chút nữa mình vớt chè mình thả vô. Chè đã chín thì mình vớt ra trong cái thau nước để rửa phần bột lại. Vớt lên hết luôn. Các bạn cho vào cái thau nước vậy nè thì nó không có bị hôi bột và khi thả vào chè nước nó không có bị đục. Cho nó ráo phần chè xong thì các bạn hãy thả vô nước đường ha. Đừng có cho cái phần nước nhiều quá, nó bị lạc nơi chè. Thả vô hết rồi thì bây giờ các bạn khuấy và mình để lửa trung bình thôi. Mình nấu cho viên chè nó rút đường. Nấu cho nó sôi khoảng 5 đến 7 phút nữa. Trong thời gian đó thì mình cho vào 200ml nước dừa còn lại. 1 muỗng canh đường. Chút xíu muối. 1 muỗng canh bột gạo hoặc là bột năng để giúp tạo cái độ sánh sệt cho nước cốt, nhưng mà mình thích là dùng bột gạo hơn á. Khuấy cho phần bột tan thì các bạn hãy bắt lên bếp nha, và mình khuấy nước cốt với lửa nhỏ để cho nước cốt nó chín kỹ. Khuấy một hồi thì mình thấy nước cốt nó sệt lại vậy là được nè, nó chín rồi đó. Rồi tắt bếp luôn. Quay trở lại nồi chè thì mình nấu sôi được 7 phút nữa để cho nước đường nó ngấm á. Có bọt thì mình hớt bọt bớt. Lúc này chè nó chín nó sẽ nổi lên trên vậy nè. Vậy là được rồi, tắt bếp. Vậy là mình đã nấu xong cái món chè trôi nước với bí đỏ rồi. Nhìn cái màu rất là hấp dẫn luôn. Màu sắc tự nhiên luôn á. Nhìn quá trời ngon. Mình có múc thêm một chén, chan thêm nước cốt dừa lên. Rắc thêm mè gan. Mè gan vô thì nó sẽ thơm nha. Mình sẽ cắt thử cho các bạn cùng xem. Vỏ mỏng nhưng to thì chè nó mới ngon. Chan thêm nước cốt ở bên. Chừng nào ăn thì các bạn hãy chan nước cốt lên. Đừng có chan sớm quá thì nước cốt nó bị lon qua nước chè đó, ăn không có ngon. Vậy là xong. Một viên chè trôi nước hấp dẫn quá nè. Bây giờ thì mình sẽ thưởng thức nha. Chè này các bạn có thể nấu ăn hoặc là mình nấu cúng rằm mùng 1. Mời các bạn cùng thưởng thức nha. Chè có độ ngọt thơm dừa nè. Có độ béo nước cốt dừa nữa. Và mình thấy phần bột rất là dẻo mềm, không hề bị khô cứng. Ngon lắm luôn. Nước đường thì nó thơm thơm cái mùi gừng á. Và có xen lẫn cái mùi lá dứa nữa. Mình thấy màu sắc hấp dẫn á, thì khi ăn nó cũng ngon ha. Và đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này. Vui lòng đăng ký kênh để nhận những video mỗi ngày, xem kênh ủng hộ mình và chia sẻ kênh để kênh mình phát triển mạnh mẽ hơn nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại những video tiếp theo.